Chào mừng các bạn đã quay trở lại với hành trình của chúng ta. Ngày hôm nay, mình mời các bạn cùng bước lên tàu, bắt đầu một hành trình mà có lẽ bất cứ ai yêu biển đảo Việt Nam cũng nên trải nghiệm ít nhất một lần, hành trình xuyên qua lòng vịnh Bái Tử Long. Chúng ta đang có mặt tại cảng quốc tế Ao Tiên, huyện Vân Đồn, một công trình hiện đại, mang hình dáng của những con sóng uốn lượn, là bệ phóng đưa chúng ta đến với những hòn đảo tiền tiêu của Tổ quốc. Khi những hồi còi tàu vang lên báo hiệu giờ xuất bến, con tàu từ từ tách khỏi cầu cảng. Các bạn có thể quan sát thấy những vệt sóng đầu tiên bắt đầu xô vào mạn tàu, tung bọt trắng xóa. Cảm giác rời xa đất liền luôn mang lại một sự phấn khích lạ thường. Bái Tử Long đón chào chúng ta bằng một không gian tĩnh lặng đến thuần khiết. Đây là vùng vịnh nằm trong vịnh Bắc Bộ, bao gồm hàng trăm hòn đảo lớn nhỏ, với những tên gọi dân dã nhưng đầy gợi hình như Hòn Oản, Hòn Ấm, Hòn Rùa. Mỗi cái tên đều gắn với hình dáng mà cha ông ta đã quan sát và đặt cho từ hàng trăm năm trước. Đi sâu hơn một chút, các bạn sẽ thấy các dãy núi đá vôi hiện lên sừng sững. Đây là kết quả của một quá trình kiến tạo địa chất kỳ công kéo dài hơn 500 triệu năm. Những khối đá vôi ở đây thuộc hệ thống karst đặc trưng nhưng lại mang nét hoang sơ, ít bị tác động hơn hẳn so với nhiều vùng vịnh khác. Ở Bái Tử Long, mật độ đảo đá dày đặc tạo nên những mê cung trên biển. Có những lúc tàu đi giữa hai vách núi cao vút, cảm giác như chúng ta đang lạc vào một thế giới cổ đại, nơi mà con người chỉ là những vị khách nhỏ bé trước sự vĩ đại của thiên nhiên. Mỗi hang động, mỗi hẻm núi đều là nơi trú ngụ của những loài chim biển, tạo nên một hệ sinh thái vô cùng đa dạng. Các bạn có biết không, Bái Tử Long không chỉ đẹp về cảnh quan mà còn là một vùng đất giàu giá trị đa dạng sinh học. Vườn quốc gia Bái Tử Long tại đây là một trong số ít những khu bảo tồn có cả hệ sinh thái rừng nhiệt đới, rừng ngập mặn và rạn san hô hòa quyện với nhau. Nhìn vào màu xanh ngắt của cây cối bao phủ lên những vách đá vôi xám xịt, chúng ta thấy được sức sống mãnh liệt của thiên nhiên nơi đầu sóng ngọn gió. Khi con tàu của chúng ta bắt đầu tăng tốc cũng là lúc nhịp sống trên vịnh hiện ra rõ nét nhất. Hãy nhìn về phía trước, kia là chiếc tàu cao tốc màu đỏ rực rỡ đang dũng mãnh rẽ sóng. Màu đỏ ấy như một vệt son tươi tắn, nổi bật giữa nền xanh biếc của biển cả và mây trời, cho thấy sự nhộn nhịp của tuyến đường thủy huyết mạch này. Nhưng ngay bên cạnh sự hối hả của tàu cao tốc, chúng ta lại bắt gặp một hình ảnh rất đỗi bình dị, một chiếc tàu cá của ngư dân địa phương. Con tàu sơn màu xanh đặc trưng của biển, lững lờ trôi bên chân đảo đá, chậm rãi và thong dong. Hình ảnh này gợi nhắc chúng ta về một Bái Tử Long hiền hòa, nơi nhịp sống hiện đại và truyền thống vẫn luôn song hành cùng nhau qua bao năm tháng. Tiến thêm một đoạn nữa, các bạn sẽ thấy những dải phao đen nhấp nhô trên mặt nước, trải dài tít tắp đến tận chân núi. Đó chính là những khu vườn trên biển, nơi người dân Vân Đồn đang cần mẫn nuôi trồng những sản vật quý giá. Sự sắp đặt ngăn nắp của những hàng phao tạo nên một cấu trúc hình học độc đáo trên mặt vịnh, một nét đẹp lao động rất riêng của vùng Đông Bắc. Và giờ đây, khi nhìn lại từ boong tàu, cảng Ao Tiên đã khuất xa, chỉ còn lại con tàu đỏ phía xa xa và không gian biển đảo mở ra vô tận. Chúng ta đã chính thức rời khỏi đất liền để hòa mình hoàn toàn vào lòng di sản. Một hành trình đầy hứa hẹn đang chờ đợi chúng ta ở phía trước. Bây giờ là lúc tàu đạt tốc độ cao nhất, lướt đi trên mặt nước xanh lục bảo. Quý vị hãy nhìn xem, những con tàu cao tốc khác đi ngược chiều hay song song với chúng ta tạo nên một cảnh tượng vô cùng sống động. Những con tàu hiện đại với công nghệ mới nhất này chính là nhịp cầu nối liền tình cảm đất liền với biển đảo. Màu đỏ rực của vỏ tàu nổi bật trên nền xanh của biển và trời, trông giống như những nét vẽ chấm phá trong một bức tranh thủy mặc khổng lồ. Nói về Bái Tử Long, không thể không nhắc đến những trang sử hào hùng. Tên gọi này gắn liền với truyền thuyết về đàn rồng xuống giúp người Việt đánh giặc ngoại xâm. Chuyện kể rằng rồng mẹ đã đáp xuống Hạ Long, còn đàn rồng con thì đáp xuống vùng vịnh này. Chính những viên ngọc rồng phun ra đã biến thành hàng ngàn đảo đá để ngăn bước quân thù. Không chỉ là huyền thoại, nơi đây từng là địa bàn hoạt động của các đội thủy quân nhà Trần dưới sự chỉ huy của danh tướng Trần Khánh Dư trong trận chiến lịch sử trên dòng sông Mang. Những hòn đảo đá hiểm trở này chính là lợi thế tự nhiên giúp cha ông ta đánh tan những đội tàu tiếp tế của quân xâm lược. Đứng trước cảnh non xanh nước biếc này, ta càng thêm tự hào về chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Việt Nam.
Nhìn sang phía mạn tàu, các bạn thỉnh thoảng sẽ thấy những chiếc thuyền nan nhỏ của ngư dân đang lặng lẽ buông lưới. Đời sống của cư dân vịnh Bái Tử Long vẫn giữ được những nét truyền thống mộc mạc. Họ sống dựa vào biển, thuận theo con nước và mùa gió. Họ biết rõ từng luồng lạch, biết hòn đảo nào có nguồn nước ngọt, hòn đảo nào có nhiều hải sản theo từng mùa. Đối với họ, vịnh biển này không chỉ là danh thắng, mà là mái nhà che chở cho bao thế hệ. Bái Tử Long còn nổi tiếng với những làng chài cổ như Cống Đầm hay Vung Viêng. Dù hiện tại nhiều hộ dân đã chuyển lên bờ định cư để đảm bảo việc học hành cho con em, nhưng linh hồn của làng chài vẫn hiện hữu trong cách họ canh tác biển, nuôi trồng ngọc trai hay đánh bắt hải sản. Những con tàu cá nhỏ bé dập dềnh giữa muôn trùng đảo đá tạo nên một khung cảnh bình yên đến nao lòng, gợi nhắc chúng ta về một sự giao hòa tuyệt đối giữa con người và đại dương. Và bây giờ, con tàu của chúng ta đã hoàn thành nhiệm vụ đưa khách đến đảo Ngọc Cô Tô và đang bắt đầu hành trình ngược lại, trở về với cảng Ao Tiên. Đây là lúc ánh sáng trên biển bắt đầu thay đổi. Tùy vào thời điểm trong ngày, vịnh Bái Tử Long sẽ khoác lên mình những chiếc áo màu sắc khác nhau. Nếu buổi sáng là màu xanh lục bảo thanh khiết, rạng rỡ, thì buổi chiều tà, khi nắng nhạt dần, mặt biển sẽ lấp lánh như được dát một lớp bạc mỏng theo từng vệt sóng. Quý vị hãy chú ý đến những dãy núi đá phía xa đang mờ dần trong sương mờ. Cảm giác lúc trở về luôn mang một chút luyến tiếc nhưng cũng đầy bình yên. Hành trình này giúp chúng ta chiêm ngưỡng rõ hơn những khu vực nuôi trồng hải sản của ngư dân Vân Đồn. Những hàng phao nổi thẳng tắp trên mặt nước không chỉ là nơi nuôi dưỡng những sản vật như bào ngư, ngọc trai hay hàu đại dương, mà còn là một phần không thể thiếu trong cấu trúc cảnh quan của vùng vịnh. Nghề nuôi trồng thủy hải sản tại đây không chỉ đóng góp về kinh tế mà còn là một nét đặc trưng của du lịch trải nghiệm. Khi tàu tiến gần về phía Vân Đồn, những ngôi nhà, những công trình nghỉ dưỡng ven bờ bắt đầu hiện rõ hơn. Vùng đất này đang chuyển mình mạnh mẽ từng ngày với hạ tầng giao thông đồng bộ, từ sân bay quốc tế Vân Đồn đến cảng Ao Tiên hiện đại. Tuy nhiên, dường như sự tĩnh lặng và uy nghiêm của hàng ngàn hòn đảo đá ngoài kia vẫn không hề thay đổi. Chúng vẫn đứng đó, bao bọc và chở che cho vùng biển Đông Bắc qua bao thăng trầm của lịch sử, qua những mùa bão dữ và những ngày nắng rạng. Một điều thú vị là không khí trên vịnh Bái Tử Long cực kỳ trong lành. Nhờ có thảm thực vật dày đặc trên các hòn đảo đá vôi, nơi đây giống như một lá phổi xanh khổng lồ của biển cả. Mỗi khi hít căng lồng ngực mùi muối biển mặn mòi pha lẫn hương rừng, ta cảm nhận được một nguồn năng lượng mới đang tuôn trào, giúp xua tan mọi mệt mỏi của cuộc sống thường nhật. Chuyến hải trình 10 phút qua màn ảnh nhỏ này là tất cả sự tâm huyết mà chúng mình muốn chia sẻ đến các bạn. Từ những góc quay rộng bao quát toàn cảnh vịnh đến những đoạn cận cảnh vệt sóng trắng xóa sau đuôi tàu, hy vọng quý vị đã phần nào cảm nhận được vẻ đẹp chân thực nhất của Bái Tử Long. Đất nước chúng ta còn rất nhiều cảnh đẹp và Bái Tử Long chính là một trong những viên ngọc sáng giá nhất mà bạn nhất định phải đặt chân đến để tự mình cảm nhận hơi thở của biển cả. Nếu bạn đang lên kế hoạch cho một chuyến đi, hãy nhớ bảo vệ môi trường biển, giữ gìn vẻ hoang sơ cho những nơi chúng ta đi qua. Hy vọng rằng, qua những hình ảnh này, quý vị đã có những giây phút thư giãn và thêm yêu mến vùng biển đảo Quảng Ninh. Chúng mình sẽ còn tiếp tục hành trình đi và ghi lại những khoảnh khắc đẹp trên khắp mọi miền Tổ quốc để chia sẻ cùng các bạn trên kênh Bạch Hoàng Travel. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi và ủng hộ. Chuyến tàu của chúng ta đã chuẩn bị cập cảng Ao Tiên, khép lại một hành trình đầy cảm xúc và trải nghiệm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ cùng nhau khám phá thêm nhiều điều kỳ diệu của dải đất hình chữ S này.